Jordin đi đi nè, giỏi giỏi giỏi, giỏi giỏi quá à, Jordin giỏi quá à, giỏi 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 giỏi. Jordin du sơn lại, Jordin du sơn lại với bà ngoại, du sơn lại bà ngoại, du sơn lại, Jordin du sơn lại với bà ngoại, đi đi du sơn lại ngoại đi, đi lại quậy cho phone nè, quậy cho phone nè, đi đứng lên đi quậy cho phone. Đi. Đi. Đi con. Go, go. Đi. Đi cho Đình đi. Trời, Đình giỏi quá à. Đình mệt rồi hả? Đình đi đi. Đi đi con đi đi con đi. Giỏi quá, đi lại đây, quậy đi lại đây. Leo lên nhò quậy rồi.